Thời nhà Hồ 1400-1407. Khi Hồ Quý Ly lên ngôi, Hồ Quý Ly hạ lệnh đúc Đại Hồng Trung. Hàng vạn dân phung khổ sai, hàng ngàn người chết trong quá trình đúc. Dân gian truyền miệng, chuông này không phải để gõ mà để trói hùn thiên hạ. Lễ khánh thành, quan quân kéo dùi nện chuông, không một tiếng ngân, chỉ vang lên tiếng rền u u như tiếng khóc. Trong đêm, nhiều người ngủ bên cạnh đều mộng thấy bóng ma, nghe chuông kêu trong lồng ngực. Một thầy Pháp trong triều nói, chuông này chỉ ngân khi máu người thấm vào, nếu gõ, e cả Giang Sơn sẽ rung động. Hồ Quý Ly phẫn nộ, xử tử thầy, nhưng từ đó kinh thành liên tiếp gặp điểm dữ. Người ta đồn hồn ma của thợ đúc bị chết chôn sống trong lòng chuông. Ban đêm, ai đi ngang cũng nghe tiếng rên xiết. Một số lính canh mất tích không dấu vết. Sau khi nhà Hồ thất thủ, quân Minh kéo chuông về bờ sông, định chở sang tàu. Nhưng giữa đường, dây xích đứt, chuông lăn xuống vực sâu, mất tích. Người ta tin rằng đó là trời không cho đem chuông đi. Nhiều thế kỷ sau, có kẻ lạc vào rừng kể rằng nghe tiếng chuông văng vẳng trong sương, rồi nhìn thấy ánh sáng xanh từ lòng đất. Huyền thoại chuông nhà Hồ, hồi chuông máu. Tập 1. Chuông bị bỏ rơi. Trời chiều xám xịt, mây đen phủ kín dãy núi. Trong rừng sâu, giữa những gốc cổ thụ bị sét đánh gãy, một vật khổng lồ nằm trong trơ. Chuông nhà Hồ. Thân chuông loang lổ rêu xanh, mặt đồng nứt toác, rỉ ra những vệt đen xì như máu khô. Ba người tiều phu gánh củi đi ngang, dừng lại, mặt cắt không còn giọt máu. Trời đất ơi, cái chi to tổ bố đây? Người tiều phu trẻ nhất run rẩy, bỏ cả gánh củi xuống. Người thứ hai trố mắt. Chuông nhà Hồ đó. Người ta đồn nó lăn xuống vực rồi mà, sao lại nằm chính inh ở đây? Lão tiểu phu già, mặt đầy nếp nhăn, bỗng run rẩy kéo tay hai người kia. Đừng nhìn lâu, đừng nói gở, nghe cho ông kể, trong chuông giam cả ngàn oan hồn chết thảm lúc đúc. Đêm nào nghe tiếng chuông này, hồn lìa khỏi xác, không kịp chối chăn đâu. Một luồng gió lạnh lùa qua, mặt chuông khẽ rung, phát ra tiếng u u trầm đục như tiếng ai oán. Cả bao hoảng loạn, vứt hết củi, chạy thục mạng. Đêm đó, trong làng, lũ trẻ con tụ tập quanh ngọn đèn dầu leo lét, nghe cụ già kể chuyện. Chuông này, cụ chậm rãi, được đúc từ máu xương của dân phu. Nhà Hồ muốn nó ngân vang thiên hạ. Ai ngờ, từ ngày đúc xong, chẳng kêu tiếng nào. Người ta bảo, muốn chuông kêu, phải có máu người. Oan hồn nào chết dưới chuông, sẽ bị nhốt mãi mãi trong đó. Đám trẻ run rẩy ôm lấy nhau. Bất chợt, từ xa, vọng lại một hồi u u kéo dài, rợn đến tận xương sống. Cả lũ khóc thét, ngọn đèn dầu phụt tắt. Cụ già cứng đờ, bàn tay run bần bật, thì thầm trong bóng tối. Lại ngân rồi, chuông đã thức giấc. Tập 2. Băng cướp Hắc Lang. Một buổi trưa nắng gắt, trên con đèo heo hút, đoàn thương buôn ì ạch kéo xe chở hàng. Đột ngột, từ hai bên sườn núi, tiếng tù và vang lên. Hàng chục bóng người đen dạn lao xuống, mắt đỏ ngầu, gươm giáo loang loáng. Cướp Hắc Lang! Tiếng kêu thất thanh vang trời. Chỉ trong chốc lát, máu văng tung tóe, tiếng ngựa hí, tiếng kêu la hòa vào nhau. Thương nhân quỳ gối, run rẩy dâng vàng vàng. Xin tha, tôi nộp hết rồi, xin các ông tha mạng. Tên đầu lĩnh cao to, vết sẹo trang trí trên mặt, bật cười lạnh lẽo. Hắn chính là Lý Hắc Lang, hung thần của cả một vùng. Vàng bạc ư? Hắn rút đao, ánh thép lóe lên, chỉ mô được cái chết chậm mà thôi. Một nhát chém dứt khoát, máu phun như mưa. Đám lâu la gào rú như thú hoang. Chiều xuống, chúng lôi tù binh về rừng sâu. Bên trong, chuông nhà Hồ lù lù hiện ra giữa bóng tối. Cả bọn sửng sốt. Đại ca, cái chuông này nhìn rợn quá. Đêm qua em nghe như có người khóc trong đó. Hắc Lang bước tới, đặt tay lên thân chuông lạnh ngắt.
Hắn gõ mạnh. Tiếng u, u vang ra, kéo dài, dội vào lồng ngực mọi người. Đồ ngu, hắn quát lớn, mắt long lên. Đây là thần vật trời ban. Từ nay, nó sẽ là trấn khí của bọn ta. Hắn quay sang đám tù binh đang quỳ lại van xin, miệng nhếch cười man dợ. Từ nay, trước khi giết kẻ nào, ta sẽ gõ hồi chuông này, cho hồn phách chúng nó mãi mãi bị nhốt trong đây, để chúng thành quân của ta dưới âm ti. Đám lâu la vỗ tay, gào rú, nhưng ánh mắt vẫn thấp thoáng sợ hãi. Một tù binh rung cầm cập, hét trong tuyệt vọng. Các ngươi rồi sẽ bị chính chuông này nuốt sống, oan hồn sẽ kéo từng đứa xuống địa ngục. Hạc Lang bật cười, giơ đao chém ngang. Tiếng hét tắt đi. Tiếng chuông u lại vang lên, nghe như tiếng than khóc hòa cùng mùi máu tanh. Mời các bạn đón xem phần 3 và 4 trong video tiếp theo. Video đến đây là kết thúc. Nếu thấy hay, hãy like và đăng ký kênh để xem được nhiều video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!